Giá vàng hôm nay 19 tháng 11. Giá vàng trong nước. Thế giới giảm. Giá vàng trong nước rạng sáng hôm nay 19 tháng 11 biến động nhẹ. Hiện tại, giá vàng trong nước đang niêm yết cụ thể như sau. Giá vàng SJC ở khu vực Hà Nội và Đà Nẵng đang là 66,6 triệu đồng lượng mua vào và 67,62 triệu đồng lượng bán ra. Tại thành phố Hồ Chí Minh, vàng SJC vẫn đang mua vào mức tương tự như ở khu vực Hà Nội và Đà Nẵng nhưng bán ra thấp hơn 20.000 đồng. Giá vàng Doji ở khu vực Hà Nội đang niêm yết ở mức 66,6 triệu đồng lượng mua vào và 67,6 triệu đồng trên lượng bán ra. Tại thành phố Hồ Chí Minh, vàng thương hiệu đang mua vào và bán ra mức tương tự như ở khu vực Hà Nội. Giá vàng Vietinbank Gold đã đang là 66,6 triệu đồng lượng mua vào và 67,62 triệu đồng lượng bán ra. Vàng phú quý SJC đang mua vào mức 66,6 triệu đồng lượng và bán ra mức 67,5 triệu đồng lượng. Hiện tại, giá vàng trong nước đang duy trì chênh lệch mua vào bán ra khoảng 1 triệu đồng trên lượng. Với giá vàng trong nước biến động nhẹ và giá vàng thế giới neo ở mức 1.751,1 USD trên ounce tương đương gần 52,5 triệu đồng lượng nếu quy đổi theo tỷ giá Vietcombank. Chưa thuế, phí, chênh lệch giữa giá vàng trong nước và thế giới hiện trên 15 triệu đồng trên lượng. Giá vàng thế giới hôm nay. Giá vàng thế giới rạng sáng nay ngày 19 tháng 11 tiếp đà giảm mạnh với giá vàng giao ngày giảm 9,5 đô la Mỹ xuống còn 1.751,1 USD trên ounce. Vàng tương lai giao dịch lần cuối ở mức 1.754,4 đô la Mỹ trên ounce, giảm 8,6 đô la Mỹ so với rạng sáng ngày trước đó. Kim loại quý trong phiên giao dịch cuối của tuần tiếp tục chịu áp lực bởi sự phục hồi của đồng bạc xanh. Rạng sáng hôm nay, chỉ số Mỹ đô la Index DXY đo lường biến động đồng bạc xanh với 6 đồng tiền chủ chốt EUR. IN đã gần chạm mốc 107 sau khi tăng 0,26%. Đồng bạc xanh tăng đã lấy đi sức hấp dẫn của vàng đối với người mua nắm giữ các loại tiền tệ khác. Bên cạnh đó, lợi suất trái phiếu tăng cũng gây áp lực lên vàng. Tâm lý của các nhà đầu tư tuần này thay đổi liên tục. Vào giữa tuần, sự lạc quan của giới đầu tư tăng cao khi các dữ liệu được công bố củng cố khả năng Cục Dự trữ Liên bang sẽ nới lỏng chính sách thắt chặt tiền tệ của mình. Tuy nhiên, không lâu sau đó tâm lý lạc quan đã giảm mạnh, các quan chức Fed cho rằng nền kinh tế cần phải suy thoái một thời gian để đạt được mục tiêu giảm lạm phát. Trong dự báo giá vàng năm 2023 công bố mới đây, các nhà phân tích tại công ty nghiên cứu Metals Focus của Anh cho rằng vàng đã tăng đáng kể trong tháng 11, nhưng kim loại quý tiếp tục đối mặt với một chặng đường khó khăn vào năm 2023 do chính sách tiền tệ của Mỹ dự kiến sẽ vẫn cực kỳ thắt chặt. Các chuyên gia công ty này dự đoán giá vàng trung bình sẽ giảm 10% trong năm tới. Chạm đáy trong quý 4 ở mức thấp nhất trong 4 năm là khoảng 1.500 USD trên ounce. Chính sách tiền tệ của Fed và tác động của nó đối với đồng đô la Mỹ và lợi suất trái phiếu sẽ tiếp tục là những trở ngại lớn nhất đối với vàng trong năm mới. Theo báo cáo, nền kinh tế chắc chắn sẽ suy yếu. Nhưng với xuất phát điểm thấp trong lịch sử đối với tỷ lệ thất nghiệp và thị trường lao động thắt chặt của Mỹ, chúng tôi cảm thấy các nhà hoạch định chính sách sẽ vẫn theo quan điểm diều hâu. Điều này chắc chắn sẽ gây áp lực lên giá các tài sản nói chung. Vàng có khả năng giảm giá. Bên cạnh lợi suất danh nghĩa cao hơn, lạm phát cuối cùng sẽ thấp hơn sẽ đẩy lãi suất thực lên cao hơn. Trong vài tháng qua, kỳ vọng của thị trường tương đối nhất quán với kỳ vọng lãi suất quỹ của Fed sẽ đạt đỉnh khoảng 5% vào năm tới. Mặc dù giá vàng dự kiến sẽ gặp khó khăn trong suốt năm 2023, Metals Focus cho biết họ vẫn thấy kim loại quý đóng vai trò quan trọng trong danh mục đầu tư của các nhà đầu tư. Các nhà phân tích cho biết họ kỳ vọng vàng sẽ hoạt động vượt trội hơn so với thị trường chứng khoán và trái phiếu. Thời gian qua, ngay cả khi giá giảm xuống mức thấp nhất trong 2 năm ở mức 1.618 đô la Mỹ trên ounce, kim loại quý này vẫn vượt trội đáng kể so với S&P 500. Ngay cả bây giờ, khi các thị trường chứng khoán chung tiến đến khoảng cách ấn tượng 4.000 điểm, nó vẫn giảm hơn 17% trong năm nay. Metals Focus cũng kỳ vọng giá vàng thấp hơn sẽ tiếp tục hỗ trợ nhu cầu vật chất. Điều này sẽ tạo ra một mức giá sàn ổn định cho đến năm 2023.